Cô không sao chứ? Chị An, lần này chắc là té đau lắm. An tỷ, làm gì? Cà phê đá. Tống Thập Nhất, người gan lắm, người cứ đợi đấy. Nghe nói chưa? Thực tập sinh mới tới, đối đầu với An tỷ. Ai mà không biết An tỷ và giám đốc mập mờ với nhau. Cậu nói xem thực tập sinh này không phải tự chuốc lấy khổ sao? Ai nói không phải chứ? Không biết cô gái nhỏ này có bị mất việc không nữa. Tôi thấy Tống Thập Nhất này cũng không phải dạng vừa đâu. Sao vậy? Cậu không thấy Tống Thập Nhất với Tống tổng của chúng ta cùng họ, đều họ Tống. Tống. Cậu không nói, tôi còn chưa phát hiện ra. Có thể là thiên kim tiểu thư xuống dưới trải nghiệm cuộc sống. Cứ xem ai có quan hệ cứng hơn thôi. Giám đốc với Tống tổng. Vậy An tỷ không phải tiêu chắc rồi sao? Toang rồi. Tôi chắc không phải đụng phải người không nên đụng chứ. Trần Huyền này chỉ nói Tống Thập Nhất đắc tội cô ta, chứ có bảo tôi đắc tội tiểu thư nhà họ Tống đâu. Xảy ra chuyện gì vậy? Cô là tổ trưởng mới, cô nói tôi nghe trước đi. Giám đốc, anh xem tôi bị ướt hết cả rồi. Con nhỏ đáng ghét này dám tạt nước tôi. Anh phải làm chủ cho tôi. Cô đi thay đồ trước đi, tôi sẽ cho cô một lời giải thích. Quan hệ của hai người này quả nhiên không đơn giản. Chắc là không thể êm đẹp rồi. Giám đốc Lý, Tống Thập Nhất, cô mới đến đã gây ra nhiều chuyện như vậy. Cô là bất mãn với công ty này hay sao? Tôi không bất mãn với công ty. Mong giám đốc hãy xét xử công bằng. Chuyện này thật sự là quá tệ. Công ty chúng ta luôn có yêu cầu nghiêm ngặt về tố chất nhân viên. Cô ta làm rồi thì đến phòng nhân sự nhận lương và rời khỏi đây đi. Giám đốc, ông chỉ nghe một phía đã sa thải tôi, như vậy có phải quá đáng lắm không? Muốn ở lại công ty cũng không phải là không thể. Dù sao thì những cô gái trẻ đẹp luôn khiến người ta xót xa. Ngươi thật quá đáng. Tống Thập Nhất tôi không thèm làm loại chuyện này. Uyển Nhi, cô đừng lo. Con nhỏ khốn nạn đó đã bị tôi gài bẫy, sắp bị đuổi việc rồi. Xử lý cô ta chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Cô đúng là bạn tốt của tôi. Cô chắc chắn Uyển Nhi, cô ta không phải em gái của Tống tổng chứ? Làm sao cô ta lại là em gái của Tống tổng được? Cũng không biết là con tiện nhân ở đâu ra, cũng dám tranh giành với tôi. Bạn yêu, làm tốt lắm. Là Trần Huyền đang giở trò. Đây chẳng phải thực tập sinh gan dạ của chúng ta sao? Cô đây là sắp thăng chức sao? Hay là chuẩn bị cuốn gói ra đi rồi? Cô rảnh rỗi quan tâm tôi thăng chức hay không? Sao không lo nghĩ xem tại sao mình luôn không làm được đề án, còn phải năn nỉ một thực tập sinh là tôi đây. Tiểu Tống, sao cô nói chuyện như vậy? Chúng tôi cũng là quan tâm cô mà. Sự quan tâm này cô nhận hay không? Dừng tay. Tống tổng, đây là đồ khoát công ty, không phải chợ. Các người làm ầm ĩ như vậy có ra thể thống gì không? Xin lỗi. Sao mới vào công ty một ngày đã phải cuốn gói ra đi rồi? Không giống Tống Thập Nhất mà tôi biết chút nào. Ai nói tôi phải cuốn gói ra đi? Tôi chỉ đang dọn dẹp vệ sinh thôi.
Bảo bối, em chấp làm gì với một đứa thực tập? Người ta thấy ngứa mắt cô ta thôi mà. Tống Thập Nhất có quan hệ gì với Tống tổng vậy? Hoảng cái gì? Cô ta chỉ là thực tập sinh, làm sao có quan hệ gì với Tống tổng được? Người cùng họ nhiều vô kể. Người ta đây chẳng phải đang lo lắng cho anh sao? Anh đây đã cho cô ta lĩnh lương rồi nghỉ việc rồi. Bảo bối, em định báo đáp anh thế nào đây? Chỗ cũ. Vậy vẫn là chỗ cũ. Giám đốc, vừa rồi Tống tổng có đến, dặn dò để Tống Thập Nhất ở lại. Biết rồi, cô cứ đi làm việc đi. Chẳng lẽ cô ta thật sự có quan hệ với tổng tài? Thập Nhất, cô có quen biết tổng tài của chúng ta không? Là nhân viên công ty. Còn ai mà không quen biết tổng tài chứ? Tôi đã nói rồi mà, một nhân vật nhỏ bé làm sao có thể quen biết tổng tài chúng ta được? Chuyện hôm nay tôi chưa xong với cô đâu. Cô cứ chờ xem. Tôi luôn sẵn sàng. Công ty này toàn là loại người gì không biết, thật là hỗn tạp. Xin lỗi, tôi đến muộn. Được rồi, bản kế hoạch cuối cùng đã được chọn. Cứ theo của chị An, mọi người cùng xem qua. Cái này sao có thể là phương án của chị An? Đây là tôi mất tận 3 ngày để viết ra bản kế hoạch này. Bản kế hoạch này là do chị An nộp lên. Cô làm sao chứng minh được là của cô? Giám đốc xem này, đây là bản kế hoạch của tôi. Và cái này của chị An giống nhau y hệt. Phương hướng và phương án giống nhau là chuyện bình thường. Ý cô là nói, chị An đạo nhái phương án của cô sao? Phương hướng giống nhau là bình thường, nhưng nội dung giống hệt nhau thì không bình thường. Chị An, chị có thể chứng minh bản kế hoạch này là của chị không? Dĩ nhiên, tôi làm ở công ty bao nhiêu năm rồi. Chỉ dựa vào Tống Thập Nhất, một thực tập sinh mà muốn vu khống tôi. Hôm nay nếu không đưa ra bằng chứng thì đó là vu cáo. Tống Thập Nhất, cô có thể chứng minh bản kế hoạch này là của cô không? Thấy phương án của người khác được thông qua, liền nói người ta đạo nhái. Chị An đã làm lâu như vậy rồi, một thực tập sinh mới vào làm sao có thể đưa ra một phương án hoàn hảo như vậy? Thôi, nghỉ họp. Tôi biết bài viết này cô chép của Tống Thập Nhất. Sao anh biết? Trình độ tiếng Anh của cô tôi rõ. Tống Thập Nhất tốt nghiệp đại học danh tiếng, tuy thực tập nửa năm nhưng rất thạo việc. Viết được bài này cũng không lạ. Vẫn là anh yêu thương em nhất. Các bộ phận đã nộp phương án hết chưa? Sếp, nghe nói Tống Thập Nhất viết thư tố cáo chị An đạo nhái phương án của cô ấy. Tính Tống Thập Nhất cũng cứng rắn thật. Đi, theo tôi đến phòng kế hoạch. Nào, mọi người dừng công việc đang làm lại một chút. Về việc đạo phương án, những người liên quan đi theo tôi đến phòng kế hoạch họp. Người trong cuộc là Tống Thập Nhất. Vào đi, Tống tổng của chúng ta đến để đòi lại công bằng cho các cô rồi. Giám đốc Lý, hãy cho Tống tổng một lời giải thích đi. Tống tổng, thực tập sinh mới đến không hiểu chuyện. Đây không phải là đạo nhái phương án của tiền bối còn cắn ngược lại sao? Có phải vậy không? Đúng là như vậy. Cô ta, một thực tập sinh, không thể nào viết ra được phương án tốt như vậy. Lâm Tiêu, lấy bản kế hoạch sản phẩm mới ra cho họ xem.
cho hai bên một cơ hội để tự chứng minh trong sạch. Trong vòng 1 giờ, kết hợp với bản kế hoạch trước đó, viết ra phương án tuyên truyền. Đây là phương án do cô viết sao? Chị An, cô bây giờ hãy đến phòng nhân sự, làm thủ tục rời khỏi công ty đi. Công ty có thể chấp nhận người học chậm, nhưng tuyệt đối không thể chấp nhận người có vấn đề về nhân phẩm. Còn nữa giám đốc Lý, anh giám sát không nghiêm. Từ bây giờ trở đi, tôi chuyển anh xuống vị trí nhân viên bình thường. Nào, hai vị đi thôi. Tháng này làm việc tốt lắm. Đúng rồi, Lâm Tiêu, cậu đi bảo Tống Thập Nhất pha cho tôi một ly cà phê. Tống Thập Nhất chắc là không pha cà phê cho anh được rồi. Nghe nói bị ngã, tình hình khá nghiêm trọng. Tống Thập Nhất, em bị thương chỗ nào vậy? Chân đau. Lại đây. Có thể sẽ hơi đau đấy, nhịn một chút. Thập Nhất, lần sau ở công ty cẩn thận một chút, đừng để bị thương nữa. Đừng để anh trai em lo lắng nữa. Không sao đâu, mọi người đi học đi, tôi không sao. Ta làm sớm vậy. Hôm nay là sinh nhật tôi mà, Tống đại tổng tài, không bận đến mức cả chuyện này cũng quên chứ, sao dám chứ. Lâm Tiêu, lấy quả ra. Vâng. Lại là vòng cổ. Vòng cổ không tốt sao? Tôi cứ tưởng là nhẫn chứ. Phối với chiếc cổ cao của cô, để tôi đeo cho cô. Anh thật biết dỗ dành người khác. Thôi được rồi, coi như anh giỏi ăn nói. Tôi đã đặt nhà hàng rồi, hôm nay tôi sẽ đi ăn với cô. Vậy tôi đi trước nhé. Tạm biệt. Sếp, anh đối với Khương tiểu thư là... Hồi nhỏ cô ấy đã cứu mạng tôi. Tôi chỉ sợ Tống Thập Nhất ghen, tổng tài xảy ra hỏa hoạn hậu cung rồi. Nếu không thử Tống Thập Nhất như vậy, thì làm sao biết được cô ấy có chút tình cảm với tôi, hay là chỉ coi tôi là anh trai. Sếp, liều thuốc này của anh có phải là hơi quá mạnh rồi không? Tống Thập Nhất, cái đầu gỗ đó, không dùng chút biện pháp mạnh thì làm sao có tác dụng chứ? Nhưng mà cô ấy vẫn luôn nghĩ là em gái ruột của anh. Cho dù có thích anh, cũng không dám thể hiện ra. Chắc chắn là trong lòng cũng chịu đựng sự dày vò về luân lý. Tôi đúng là đầu gỗ. Gần đây Khương Di về nước, sao ta lại quên mất chuyện này nhỉ? Khương Di, hôm nay ăn uống được chứ? Tống tổng mời, dĩ nhiên là hài lòng rồi. Đừng nói như vậy, hồi nhỏ cô đã cứu mạng tôi. Bữa cơm này là lẽ đương nhiên. Anh nói lần chơi trốn tìm đó hả? Phải. May mà lần đó cô đã phát hiện kịp thời, nếu không tôi có lẽ đã ngạt thở trong tủ rồi. Tống Ly, anh có thấy chúng ta là một đôi trời sinh không? Cô say rồi. Tống Ly, cứ coi như là báo đáp ơn cứu mạng của tôi, được không? Vương quản gia, cô ấy say rồi, đưa cô ấy về phòng. Vương quản gia, cô ấy đâu? Thập Nhất, Thập Nhất, anh không biết em ban ngày đã thấy gì. Tóm lại anh và Khương Di không phải loại quan hệ mà em nghĩ đâu.
Quan hệ gì? Quan hệ thanh mai trúc mã, quan hệ bạn gái, hay là quan hệ có thể hôn hít? Nghe giọng em, giống như một cô vợ nhỏ đang ghen. Tóm lại, cô ấy có ơn với anh. Chỉ cần cô ấy không làm chuyện gì quá đáng, anh đều sẽ chiều theo cô ấy. Anh giải thích chuyện này làm gì? Tôi chỉ là một tiểu thư Tống gia, không chính thức, mà thôi. Dù anh có với Trần Uyển hay là với Khương Di, tôi đều sẽ gọi là chị dâu. Cô ta không thể nào trở thành Tống phu nhân. Cũng đúng, Tống thiếu gia nhà chúng ta còn chưa lưu luyến đủ chốn hoa lệ, sao có thể an phận được? Em, đừng chọc anh giận, nếu không thì sao? Nếu anh còn như lần trước cưỡng hôn tôi sẽ nhảy xuống từ đây. Tóm lại, môi của Khương Di hơn em gấp trăm lần. Em như vậy, tự dưng tận cửa tôi cũng chẳng hứng thú. Được rồi, người như tôi muốn đi ngủ rồi, mời anh ra ngoài. Thiếu gia, phụ nữ là phải dỗ dành, cậu như vậy, nhiều lời, đàn bà con gái không thể chịu được. Thập nhất, vụ bắt cóc lần trước, ông vẫn còn sợ lắm. Đó là một tai nạn. Ta không cho phép bất kỳ tai nạn nào xảy ra với cháu gái bảo bối của ta. Ông xem, cháu không sao cả, bây giờ vẫn khỏe mạnh đây thôi. Bị đám bắt cóc đó giày vò đến chỉ còn da bọc xương, vẫn còn khỏe mạnh sao? Đó chỉ là sự việc ngẫu nhiên. Đi đường mỗi ngày cũng có người gặp tai nạn xe cộ. Xui. Ta muốn cháu gái bảo bối của ta trường thọ trăm tuổi. Ông nội đây đã sắp xếp cho con một vệ sĩ riêng. Thế kỷ 21 rồi. Ra ngoài sẽ bị người ta cười cho. Nói là vệ sĩ, thật ra là ông muốn giới thiệu hai đứa cho nhau. Nó là cháu trai của bạn chiến đấu của ông. Trông rất đẹp trai. Chuyện này, đi, chúng ta đi ăn cơm, giới thiệu hai đứa với nhau. Ông nội, Thập nhất còn nhỏ mà, ông đã vội vàng như vậy muốn gả đi rồi. Thập nhất nhà chúng ta phải sớm tìm người tốt. Quá muộn, đều bị người ta chọn hết rồi. Ông nội, hai người nói chuyện trước đi, con đi vệ sinh một lát. Con bé còn ngại ngùng nữa chứ. Ông nội, Thập nhất hiện không có ở đây, ông cứ nói thẳng đi. Có chuyện gì vậy, đột nhiên nghiêm túc thế? Con biết Tống Thập nhất hoàn toàn không phải là thiên kim tiểu thư nhà họ Tống gì cả. Ông lại sắp xếp thân phận cho cô ấy, lại giới thiệu người yêu cho cô ấy nữa. Mục đích của ông là... Con đều biết rồi. Tống Thập nhất tuy không mang dòng máu nhà họ Tống, nhưng con phải chăm sóc tốt cho nó nửa đời sau. Ông nội, nếu ông đã thích Thập nhất như vậy, vậy tại sao không giới thiệu cô ấy cho cháu trai của ông? Con giống như ba con, quá đa tình. Tuy kiếm được vài đồng bạc lẻ, nhưng chung quy không phải là người tốt. Thập nhất nhà ông nhất định phải tìm một người tốt. Nó đâu thiếu tiền. Tài sản nhà họ Tống một nửa đều là của nó. Ông nội, ông nội, ông không phải nói sắp xếp cho con một vệ sĩ sao? Chúng ta đi ăn thôi. Em đi làm gì? Đi cũng vô ích, người ta đâu có ưng em. Con nói chuyện kiểu gì vậy? Thập nhất nhà chúng ta xinh lắm đó. Đúng vậy, hơn hẳn bạn gái trước đây của cậu chủ nhiều. Thập nhất, đi thôi, chúng ta đi. Tình địch của cậu chủ đến rồi. Tống tiểu thư trông cũng khá được lòng người khác. Chính là cô ta, cậu chủ. Tống tiểu thư hồi còn đi học cũng được coi là hoa khôi của trường. Vương quản gia, ông nghe ai nói vậy? Con trai tôi và Tống tiểu thư học cùng trường. Nghe nói Tống tiểu thư ở trường cũng là nhân vật nổi tiếng. Cái trường rách nát gì thế? Mắt nhìn gì thế này? Còn bình chọn nữa. Nghĩ kỹ lại thì con bé này trông cũng được đấy. Thuộc dạng càng nhìn càng thấy ưa nhìn. Thập nhất, để ta giới thiệu với con, đây là Trần Hạo, cháu trai của bạn Tống Tổ Lâm. Trần Hạo, cháu nội của bạn chiến đấu của ta. Trần Hạo, chào cậu. Đừng câu nệ, nào ngồi. Thập nhất, cái tên này
giống với nữ chính của phim yêu chàng trai mắt một mí quá. Thập nhất nhà ta là mắt hai mí. Cái tên này là do ta đặt, chủ yếu là để dễ nhớ. Nếu ta không phải cháu gái của ông thì ông chắc chắn có mối liên hệ mật thiết với cha ta. Nếu không, ông sẽ không đối xử tốt với ta như vậy. Ông ơi, ông xem, Thập nhất ngại ngùng rồi kìa. Hai người ở đây sao? Về sớm thế? Sao nói chuyện cứ mỉa mai thế? Lo cho em gái bị trai khác cướp mất sớm quá chứ gì. Tôi không phải em gái anh ta. Anh xem cô ta kìa. Em có nói gì đâu. Thái độ gì vậy? Khương Di, em về nghỉ ngơi trước đi. Thập nhất, anh đến đây làm gì? Không sợ thanh mai trúc mã của anh giận sao? Tống Ly anh làm việc chưa bao giờ cần phải giải thích với bất kỳ ai. Đúng vậy, ngầu thật. Vậy anh đến đây làm gì? Em nghe lén anh nói chuyện với ông rồi. Em không cố ý nghe lén hai người nói chuyện đâu. Nhưng hôm đó tình cờ hai người nói chuyện ở phòng khách. Anh không cố ý giấu em. Anh chỉ muốn tìm một thời điểm thích hợp. Thôi bỏ đi, em đã quen rồi. Cho dù chúng ta có quan hệ huyết thống, em cũng chỉ là một người em gái, nhiều năm không liên lạc mà thôi. Tống Thập Nhất, em không thể nói chuyện tử tế được sao? Tống đại thiếu gia, nếu anh suốt ngày phải đối mặt với một người luôn giấu giếm anh mọi chuyện, anh có thể nói chuyện tử tế được không? Anh sợ em biết sự thật rồi sẽ rời khỏi Tống gia. Hạn 1 tháng đã hết. Anh không có lý do gì để giữ em lại nữa. Anh nói thật sao? Thật giả thế nào tự em đi mà kiểm chứng. Còn nữa, cái tên Trần Hạo đó, tuy ông rất tin tưởng cậu ta, nhưng theo anh được biết, cậu ta luôn nhòm ngó công ty đồ khoát. Em không có quan hệ gì với Trần Hạo cả. Em mới gặp cậu ta hôm nay lần đầu. Anh nói mấy chuyện này làm gì? Anh sợ cái đầu gỗ của em bị người ta dỗ dành mất. Anh nói ai đầu gỗ? Anh bỏ chữ đầu gỗ đi. Dù sao thì tự cẩn thận. Thì ra anh ấy lo lắng cho mình. Muộn thế này sao chưa ngủ? Uống với em vài ly đi. Em say rồi, uống ít thôi. Đời người vốn dĩ đa tình. Chuyện này không liên quan gió và trăng. Khương Di, còn có câu ép dầu ép mỡ ai nỡ ép duyên. Chúng ta cùng nhau lớn lên từ nhỏ. Chúng ta có rất nhiều kỷ niệm chung. Anh và Tống Thập Nhất mới quen nhau được bao lâu? Khương Di, anh luôn xem em như ân nhân cứu mạng và người chị gái lớn tuổi. Ân nhân cứu mạng, chị gái. Anh biết em muốn làm người phụ nữ của anh không? Khương Di, không thể cho cô tình cảm nam nữ. Tại sao Trần Uyển có thể mà em lại không thể? Khương Di, tôi không muốn mối quan hệ giữa chúng ta trở nên phức tạp. Uống với em hết ly rượu này, được không? Được rồi chứ? The film was translated and narrated by M Media. Tống Ly, em sẽ không để anh rời khỏi em. Thập Nhất, dũng cảm thành thật với nội tâm không hề hèn mọn. Tống Thập Nhất ơi là Tống Thập Nhất, người cũng không phải mới biết hôm nay hắn là tên lăng nhăng, vậy mà vẫn còn muốn mở lòng với hắn. Ta xem ngươi lấy gì mà tranh với ta. Tống Thập Nhất đâu? Hình như ra ngoài rồi. Đi đâu? Tống tiểu thư không nói. Sáng sớm, Trần tiên sinh đến đón Tống tiểu thư. Tống Thập Nhất đúng là ôm bên trái, giữ bên phải. Thập Nhất chỉ là lớn rồi, có bạn trai thôi mà. Anh là anh trai, có phải quản quá chặt rồi không? Cô ấy không phải em gái anh. Cái gì? Anh đã điều tra rõ ràng rồi, cô ấy không phải em gái anh. Vậy tại sao cô ấy vẫn còn sống ở Tống gia?
cô ấy sẽ là Tống phu nhân tương lai. Sớm đã nhìn ra ánh mắt hai người, không đơn giản rồi. Thì ra hai người thật sự không phải anh em. Vương quản gia, sau này không cho phép xe của Trần Hạo vào sân nhà chúng ta. Vâng. Thiếu gia, lão gia đặc biệt sắp xếp, nói Trần Hạo đến phải tiếp đãi cho tốt. Còn nói Trần Hạo là cháu rể tương lai của ông. Tống Ly ta muốn loại nữ nhân nào mà ta không tìm được. Tống thập nhất thật không biết điều. Tống tiểu thư gọi điện về, nói là ra ngoài dạo chơi cho khuây khỏa, mấy ngày nữa sẽ về. Mau tra rõ cho ta vị trí của Tống thập nhất. Vương thiếu gia, Tống tiểu thư và Trần tiên sinh đang dùng bữa ở một quán mì. Trần Hạo này cũng biết tán gái thật. Lần đầu hẹn hò đã dẫn đến quán mì. Khương Di, hôm nay cuối tuần chúng ta ra ngoài ăn cơm đi. Được. Vậy 10 phút nữa chúng ta xuất phát. Thập nhất, đừng nhìn vẻ ngoài của nó không được bắt mắt lắm, nhưng hương vị tuyệt đỉnh. Thật sao? Kia có phải Tống Ly không? Anh ta đến đây làm gì? Chắc là dẫn thanh mai trúc mã của anh ta đi hẹn hò đó. Mau đến chào hỏi đi. Không cần đâu. Trùng hợp ghê, lại gặp nhau ở đây. Ra là Tống Ly cố tình đến để gặp Tống thập nhất. Thập nhất, em không phiền chứ? Cô ấy tất nhiên là không phiền rồi. Chúng tôi sống chung bao lâu rồi? Đều rất thân thuộc. Tống thập nhất, em có ngốc không vậy? Hay là không có tay? Em không biết nam nữ thụ thụ bất thân sao? Tống Ly, anh lúc nào cũng đối xử với thập nhất như vậy sao? Nếu để Tống lão gia biết được, ông ấy sẽ không cho phép đâu. Đừng hòng lấy lão gia ra để áp chế ta. Lau miệng thì đã sao? Còn hơn anh ở trên giường với người khác. Các người buông ra. Trên giường gì chứ? Cùng nhau gì? Em nói rõ ra đi. Tôi nói gì thì tự anh biết rõ trong lòng. Anh làm gì được tôi? Sao lại kích động với tôi như vậy? Được rồi, hôm nay mọi người ra ngoài ăn cơm đều vui vẻ cả. Đừng để người ta chê cười. Anh đã tìm được chỗ ở cho em rồi, hôm sau dọn qua đó đi. Có phải em đã làm sai điều gì không? Sao anh lại đột nhiên đuổi em đi? Chuyện thập nhất nói trên giường có phải liên quan đến rượu vang đỏ mà em cho anh uống không? Rượu vang đỏ gì? Em không biết anh đang nói gì cả. Khương Di, em xem anh là kẻ ngốc sao? Trong rượu đó có bỏ thuốc phải không? Em chỉ muốn ở bên anh thôi Tống Ly. Anh nên hiểu tâm ý của em dành cho anh chứ. Em của trước đây có lẽ không hiểu tình cảm là gì, lưu luyến trốn hoa lệ. Nhưng Tống thập nhất thì khác. Khác ở chỗ nào? Em từng cứu anh một mạng. Chúng ta có rất nhiều kỷ niệm chung. Chẳng lẽ tất cả đều không bằng vài tháng ngắn ngủi của anh với Tống thập nhất sao? Khương Di, em cũng biết tình cảm giữa người với người không liên quan đến thời gian dài hay ngắn. Em cứu anh rất biết ơn. Cũng chỉ dừng lại ở mức biết ơn mà thôi. Anh không còn cách nào khác để báo đáp. Tống thập nhất rốt cuộc đã bỏ bùa mê gì cho anh vậy? Em ấy hơi ngây thơ, lương thiện cứng đầu, thỉnh thoảng còn hơi ngốc nghếch. Khương Di, có đôi khi thích là thích thôi, không có đạo lý gì cả. Em sẽ không bỏ cuộc đâu. Khương Di, anh mong em tìm được người mình thích, cũng mong em hạnh phúc. Nhưng không có anh thì làm sao em hạnh phúc được? Cũng như không có Tống thập nhất thì anh cũng không thể hạnh phúc được. Lâu ngày mới biết lòng người. Em không tin anh sẽ mãi mê bẩn Tống thập nhất đâu. Anh cũng mong anh chỉ nhất thời hứng thú với em ấy thôi. Dù sao người quản lý gia tộc không thể có quá nhiều cảm xúc cá nhân. Anh vì em ấy mà. Ngay cả câu này cũng nói ra được. Thôi không nói nữa, anh đi nghỉ đây. Thập nhất, em ra đây một chút, có chuyện muốn nói với em. Chuyện gì? Anh có thể vào không?
Anh chẳng phải lúc nào cũng muốn vào là vào sao? Sao tự nhiên lại khách sáo thế? Nói đi, chuyện gì? Chuyện em thấy ban ngày, ở trên giường. Là có ý gì? Khương Di, hôm sau dọn ra ngoài rồi. Vì em sao? Em nói xem. Sao em biết được? Chắc chắn không phải vì em. Anh chỉ là tìm cho cô ấy chỗ ở gần công ty hơn thôi. Em cũng có nói là vì em đâu. Cô ấy khác em. Người ta là giám đốc bộ phận kế hoạch, mỗi ngày khối lượng công việc rất lớn. Tôi biết. Cô ấy không chỉ là thanh mai trúc mã của anh, mà còn là trợ thủ đắc lực của anh nữa. Anh xót cô ấy đi đường xa, tìm cho cô ấy chỗ ở gần hơn, cũng bình thường thôi. Mắt thấy chưa chắc đã là thật. Ban ngày chỉ là hiểu lầm. Sao phải giải thích chuyện này với em? Sợ anh không giải thích thì cái đồ ngốc này sẽ suy nghĩ lung tung. Tin lời anh mới là đồ ngốc. Thơm quá. Vậy sao? Tống Ly, sao lại đến đây? Tống Thập Nhất, cô ngày nào cũng hẹn hò ở công ty thế này, có được không vậy? Liên quan gì đến anh? Bây giờ là giờ tan sở rồi. Tống đại tổng tài chúng ta quản cũng hơi rộng đấy. Tôi đi vệ sinh đã. Tống tổng, tôi có vài lời muốn nói với anh. Có gì chỉ giáo? Tôi biết giữa anh và Thập Nhất có tình cảm với nhau, nhưng hai người là mối quan hệ không thể đến được với nhau. Tống tổng, anh chắc chắn muốn tiếp tục mối tình loạn luân này sao? Tiếp tục phát triển sao? Tống Thập Nhất đã điều tra ra, cô ấy không phải em gái tôi. Đó là do ông nội Tống cố tình dùng thủ đoạn. Bề ngoài công nhận Tống Thập Nhất là cháu gái, nhưng bên trong thì để hai cha con anh điều tra ra cô ấy không phải là thiên kim tiểu thư nhà họ Tống. Như vậy mới có thể bảo vệ Thập Nhất tốt hơn. Tại sao ông nội lại dùng thủ đoạn quanh co như vậy? Phòng ngoài phòng trong, gian trong nhà khó phòng. Nếu để cha anh biết Thập Nhất là con gái của ông ấy, xét về lợi ích của ông ấy sẽ làm ra chuyện gì thì tôi không biết được. Hơn nữa mẹ của Tống Thập Nhất năm đó là vì ngoại tình mới chia tay với cha anh. Nếu vậy thì hận mẹ con Tống Thập Nhất đến tận xương tủy. Sao anh lại nói chuyện này cho tôi biết? Tôi thật lòng thích Tống Thập Nhất, không muốn cô ấy sau này bị nước bọt của người đời nhấn chìm. Tống tổng, anh hiểu là tốt rồi. Thân phận thật sự của Tống Thập Nhất rốt cuộc là gì? Tống Ly đâu? Tống Ly và Khương Di còn có hẹn nên đi trước. Lâm Tiêu, việc tôi bảo cậu điều tra đến đâu rồi, sếp? Phía bệnh viện hoàn toàn không tra được gì cả. Có người cố tình kiểm soát. Chẳng lẽ là lão gia? Tống Thập Nhất sao có thể là em gái mình? Ngu xuẩn như vậy. Sao có thể là Tống Ly? Tay anh chảy máu rồi kìa. Em đi băng bó cho anh. Tránh xa tôi ra. Biết rồi, tôi bảo Khương Di tỷ băng bó cho anh. Tha thứ cho anh không dám đánh cược. Nếu chúng ta có quan hệ huyết thống, anh phải đối mặt với ông nội thế nào? Không phân biệt tốt xấu, không biết lòng tốt của người ta. Không phân biệt tốt xấu. Thập Nhất, lâu rồi không gặp. Quản gia, thiếu gia đâu? Anh bị thương ở tay. Cô cầm cái này, băng bó cho anh ấy đi. Đau không? Tôi no rồi, tôi đến công ty trước đây.
Đây là ở công ty. Còn có đồng nghiệp bị dị ứng phấn hoa nữa. Tống tổng, ngài đừng có quá đáng. Các đồng nghiệp khác cũng nhận được hoa. Sao tôi không thấy ngài nghiêm cấm? Vậy thì từ bây giờ trở đi. Ai mà kém mắt thế? Hoa xấu thế này. Alo, Trần Hạo. Tôi nhận được rồi, rất đẹp. Cảm ơn cậu. Thập Nhất, em thích là được rồi. Ta làm có rảnh không? Anh mời em đi hẹn hò 2 buổi. Em chỉ được từ chối 1 buổi thôi. Trần Hạo mời tôi tất nhiên là rảnh rồi. Đương nhiên phải nể mặt rồi. Thông báo xuống. Tối nay tăng ca, lương gấp đôi. Sếp không phải là không khuyến khích tăng ca sao? Chỉ có cậu lắm lời. Mau đi thông báo. Sa vào lưới tình cũng là công từ bất phân. Cậu đang dạy tôi làm việc đấy sao? Tống Thập Nhất đúng là vùng cấm của sếp. Hôm sau ông nội tổ chức tiệc từ thiện. Cậu giúp tôi chuyển cái này cho Tống Thập Nhất. Tôi e là không còn lý do để giữ em lại bên cạnh tôi nữa. Ông nội, 2 đứa nhỏ này cuối cùng cũng đến được với nhau rồi sao? Thập Nhất, em làm bạn gái anh nhé. Anh biết điều này có thể hơi đường đột. Thập Nhất, em đồng ý không? Em... Hương tiểu thư, tôi có thể mời cô làm bạn gái tôi tối nay không? Chỉ tối nay thôi thì không được. Vậy làm bạn gái anh nhé. Hôm khác anh bù cho em 1 buổi hẹn hò lãng mạn. Trần Hạo, em đồng ý. Sao vậy? Sự việc đã điều tra rõ ràng. Em đúng là em gái ruột của anh. Cái gì? Em không tin. Tháng sau, ông nội sẽ đưa em ra mắt gia tộc. Thập Nhất, chúng ta không thể nào đến được với nhau. Vậy nên anh mới đối xử với em như vậy, không coi trọng đến thế. Em đừng buồn. Anh chỉ đổi thân phận để bảo vệ em thôi. Chính em đã dạy anh cách yêu một người. Anh đi đây. Thập Nhất, ông ăn cơm chưa? Có muốn chúng con cùng ăn không? Đồ ăn của người trẻ các con ta ăn không quen. Ta chỉ ngồi thôi. Ông, hôm nay sao ông lại có thời gian đến đây? Con còn định hôm sau đi thăm ông nữa. Đây chẳng phải là đến thăm cháu gái bảo bối của ta sao? Còn đấy, vẫn là cháu gái bảo bối của ta nhớ ông. Vâng. Thập Nhất, 2 ngày nữa là lễ trưởng thành của con rồi. Có suy nghĩ gì không? Thập Nhất có sự quan tâm của ông và tình yêu thương của gia đình là đã rất mãn nguyện rồi. Sự quan tâm của gia đình sao? Tốt, mãn nguyện là tốt rồi. Tống tiểu thư, đây là quà trưởng thành Tống tổng tặng cho cô. Anh ấy nói rất mong chờ được nhìn thấy dáng vẻ khi cô mặc nó.
Đẹp quá. Ai mà chịu chơi lớn vậy? Đây chẳng phải là lễ phục của giờ WK sao? Xem ra nhà họ Tống rất coi trọng việc tìm kiếm Tống tiểu thư. Tôi không phải nghe nói vị ấy đã không còn xuất hiện nữa sao? Quả không hổ danh là cháu gái ta. Chỉ cần trang điểm một chút là đã nghiêng nước nghiêng thành rồi. Bộ đồ này thật sự rất hợp. Các vị, tiếp theo tôi xin tuyên bố một việc với mọi người. Cô gái bên cạnh tôi đây là cháu gái của người bạn chiến đấu cũ của tôi. Từ hôm nay trở đi, cô ấy cũng là cháu gái ruột của Tống Tổ Lâm tôi. Tôi đã hứa với ông ấy sẽ chăm sóc tốt cho cháu gái duy nhất của ông ấy. Ông nội, ông nói vậy Tống Thập Nhất và con không có quan hệ huyết thống phải không? Không có quan hệ huyết thống. Nó cũng là em gái con. The film was Ông nội, translated con. and narrated by M Media. Xem ra Tống Ly lần này muốn tung chiêu lớn rồi. Thập Nhất, dù có quan hệ huyết thống hay không, chị và Tống Ly đều sẽ coi em như em gái ruột. Em đừng có áp lực tâm lý. Ông nội, trước đây Tống Thập Nhất không phải em gái ruột của con. Tại sao không nói với con? Không phải ông không nói cho con. Trước đây chuyện của ba con, ông đã chọn cách giấu kín. Gần đây thấy Thập Nhất và Trần Hạo cũng khá tốt, nên cũng không muốn nhắc chuyện này với con. Vậy nếu Tống Thập Nhất không phải em gái ruột của con, vậy thân phận của cô ấy chỉ có một. Đó chính là phu nhân nhà họ Tống chúng ta, Tống Ly. Ly Nhi. Thằng nhóc này, Thập Nhất cũng đã có người yêu rồi. Nó cũng đã có bạn gái. Đây là muốn làm gì vậy? Đồ nghiệp chướng. Đến hay không đây? Xin lỗi nhé, đường kẹt xe, đến hơi muộn. Không sao, anh đã gọi món mà em thích nhất rồi. Anh rủ em đến KTV hát. Anh không biết em là bá vương sao? Sao anh biết? Em muốn uống cái này. Tôi thấy ở đây môi trường cũng được. Rượu mà em thích uống, tôi cũng có để ý. Khương Di, có chuyện tôi phải thú nhận với em. Anh có thể không nói không? Em sợ em không chấp nhận được. Tôi biết nói ra rất có lỗi với em, nhưng tôi nhất định phải thú nhận. Tôi thích Tống Thập Nhất. Luôn luôn là như vậy. Lần trước tôi tỏ tình với em là do bị kích động mới nói ra. Anh không có chút tình cảm nào với em sao? Vậy em là cái gì? Là món đồ chơi. Anh muốn gọi là đến muốn đuổi là đi sao? Đàn ông tốt nhiều như vậy, hà tất phải chấp niệm với tôi? Tống Ly, anh là đồ khốn nạn. Xin lỗi. Chuyện tình cảm tôi cũng không thể quyết định được. Để bù đắp cho em, đây là một tấm chi phiếu. Em ký vào đi. Trong mắt anh, Khương Di em là loại người thấy tiền sáng mắt sao? Alo, Lâm Tiêu. Chuyển vào tài khoản của Khương Di 2 triệu. Trần Hạo,
Hôm nay em hẹn anh ra đây, thật ra là có chuyện muốn nói với anh. Nói chuyện gì thế? Trần Hạo, chúng ta chia tay đi. Em không nỡ lừa dối anh. Thậm nhất là anh có chỗ nào làm không tốt sao? Anh đối tốt với em đều biết. Em cũng rất cảm động. Nhưng cảm động rốt cuộc không phải là yêu. Thậm nhất, thật ra anh đều hiểu. Anh sẽ luôn đợi em. Chỉ cần em cần, anh sẽ ở đó. Thậm nhất, anh biết em đã quyết tâm chia tay. Dù anh có níu kéo thế nào cũng không giữ được em. Vậy thì hôn anh một cái đi. Xin lỗi, em không thể chấp nhận được. Vậy có thể cho anh một cái ôm của bạn bè không? The film was translated and narrated by M-Media. Thấy sắc mặt em không tốt nên mới đi theo. Ai ngờ cho tôi một bất ngờ lớn vậy. Tống tổng, anh xem cô em này thế nào? Tôi vẫn còn là con gái đó. Cút ra ngoài. Sau này đừng để tôi nghe thấy chuyện này nữa. Xin lỗi. Ông chủ uống nhiều quá rồi. Sai rồi. Đừng nói nhảm nữa. Đưa tôi về nhà. Thập nhất nên lo lắng rồi đấy. Thập nhất, thật ra lần đầu tiên anh gặp em bị bọn bắt cóc. Vẻ mặt cứng đầu của em, anh đã... Anh say rồi. Anh không say, Thập nhất. Thật ra lần đầu tiên anh gặp em, anh đã có cảm giác. Ý anh là anh cố ý đưa em về. Chị em nghĩ một tổng tài rảnh rỗi sinh nông nổi sao? Nhưng mà lúc đó anh có Trần Uyển rồi. Đều nói phụ nữ các em hay thủ dai. Trần Uyển trông như thế nào anh còn chẳng nhớ nữa là. Câu này mà để Trần Uyển nghe thấy chắc khóc ngất trong nhà vệ sinh mất. Thập nhất, anh đối với em là thật lòng. Anh nói gì vậy? Thập nhất, thật ra anh đã sớm cảm thấy em không phải em gái anh. Đàn bà của Tống Ly Anh sao có thể là em gái anh được? Chuyện này sao anh biết được? Cả đời này Tống Ly Anh chỉ vì em. Tống Thập nhất là đồ ngốc. Em thật sự là rất ngốc. Em biết tâm ý của anh rồi. Nhưng em vẫn cần thời gian để suy nghĩ. Anh tỉnh rồi sao? Hôm qua sai rồi. Hôm qua những lời đã nói, lời đàn ông say có mấy ai nhớ được? Những lời nói hôm qua, từng câu từng chữ anh đều nhớ. Thập nhất, anh đã chuẩn bị quà cho em. Quà gì vậy? Một món quà đặc biệt. Tống thiếu gia sao hôm nay lại hào phóng vậy? Không đúng, Tống thiếu gia ra tay luôn hào phóng. Thập nhất, em có thể đừng nhắc lại chuyện cũ nữa được không? Khương Di, Trần Uyển gì đó đều không bằng một phần em. Em biết Tống thiếu gia bây giờ thích em, nhưng mà cũng không cần phủ nhận toàn bộ tình sử trước đây chứ. Cái miệng nhỏ của em vẫn mạnh miệng như vậy. Lâm Tiêu, dây chuyền đặt làm riêng đã xong chưa? The film was translated and narrated by M-Media. Xem có thích không? Cái này đắt lắm phải không? Giá cả không quan trọng, anh cũng không muốn so bì với Trần Hạo. Hắn không thể so sánh được. Sao tự nhiên lại nhắc đến Trần Hạo? Lần trước em đồng ý làm bạn gái hắn, anh mất ngủ cả đêm.
Tống thiếu gia chúng ta vậy mà cũng mất ngủ vì chuyện này sao? Anh cũng là người, anh cũng sẽ khó chịu. Vậy mà anh vẫn còn ở bên Khương Di. Ông chủ ngày càng biết cách phát cơm chó rồi. Còn ngây ra đó làm gì? Tinh ý chút đi. Được thôi. Thập nhất, nhận quà rồi thì miệng có thể ngọt ngào một chút không? Gọi một tiếng ca ca nghe thử. Được rồi, ca ca của em. Mọi người cũng đến đây uống trà sao? Nghe nói chỗ này khá nổi tiếng. Trần Hạo, anh cũng đến đây ăn sao? Thật trùng hợp. Phải đó, bạn bè giới thiệu. Đây là quà hoàng gia Tây Ban Nha tặng cho Vương Phi. Trên toàn thế giới chỉ có 3 bộ, đại diện cho ý nghĩa độc nhất vô nhị. Ai mà chịu chơi thế nhỉ? Tây Ban Nha, Vương Phi, Tống Ly. Anh không phải nói cái này là đặt làm riêng sao? Thập nhất, cái này vốn là để tặng cho vị Tống phu nhân tương lai. Tống Ly, dây chuyền này có câu chuyện đằng sau vậy mà anh cũng không nói cho em biết. Anh sợ nói cho em biết em sẽ áp lực. Hơn nữa Tống phu nhân chỉ có thể là em, không thể là ai khác. Tống Ly, ngươi đây là quyết tâm cưới Thập nhất rồi. Chỉ là không biết ngươi là nhìn trúng tài sản nhà họ Tống hay là thật lòng thích Thập nhất. Ngươi nói vậy là có ý gì? Đừng có áp đặt suy nghĩ bẩn thỉu của ngươi lên người khác. Ta có ý gì ngươi tự biết. Hơn nữa ai mà không biết ngươi đời tư bê bối. Chuyện của ta không cần ngươi quản. Lợi ích đặt trên đầu lưỡi dao. Bây giờ thì nói chắc như đinh đóng cột. Công ty đồ khoát vốn dĩ là do tổ tiên ta cùng nhau phấn đấu gây dựng nên. Ông nội Thập nhất đã từng cứu mạng ông nội ta. Cho dù ta có dao, công ty đồ khoát kính cần chuyển nhượng, ta cũng không oán trách. Đây chính là điều ngươi nói. Gã mặt trắng, đừng để đến lúc bị vả mặt. Tống đại tổng tài, biết chữ chứ? Từ hôm nay trở đi, do ta đảm nhiệm công ty đồ khoát, chức vụ quyền tổng tài điều hành. Đây là ý của ông nội. Ngươi nói xem. Ông nội căn bản không yên tâm giao Thập nhất cho ngươi. Kết quả ngươi vẫn không chịu buông tay. Bây giờ thì hay rồi, chỉ có thể tước đi chức vụ ở công ty của ngươi thôi. Cho ngươi 10 phút thu dọn đồ đạc, cùng ta và các cổ đông khác đến phòng họp. Tống tỷ, ông chủ của chúng ta bị đá ra rồi. Tỷ đi xem thử đi. Bị đá ra ngoài? Sao có thể? Anh ấy là cháu ruột của ông nội mà. Chẳng phải cũng vì tỷ sao? Nếu không thì sao lại thế này? Mau đi xem đi. Tống Ly, anh đây là... Không biết vì sao nghe em gọi cả họ lẫn tên anh. Anh rất vui, rất hạnh phúc. Tốt hơn là gọi ca ca. Tống Ly, giờ này còn nói đùa được nữa sao? Ngốc quá, đừng lo. Hắn chỉ là quyền tổng tài thôi. Mọi chuyện vẫn chưa ngã ngũ. Tại sao ông nội lại làm vậy? Lúc đó em chỉ nhất thời tức giận mới đồng ý với Trần Hạo. Nhưng em chỉ xem hắn như ca ca. Không cần thiết. Cứ làm tốt công việc ở phòng kế hoạch của em đi. Đừng làm gì vì anh, cũng đừng đi tìm ông nội. Tống Ly, tất cả những chuyện này hình như đều do ta mà ra. Ông nội tại sao người lại làm vậy? Tống Ly, Thập nhất, ta đã hứa với ông nội con sẽ chăm sóc con. Tống Ly cũng là cháu ruột của ta. Nếu hai đứa có thể thành đôi, ta đương nhiên là rất vui mừng.
Ông nội, vậy tại sao người lại bãi miễn chức tổng tài của Tống Ly? Thập nhất, ta còn chưa nói hết. Chính vì nó là cháu ruột của ta, nên ta mới biết rõ cái tính trăng hoa của nó không hợp với con. Cho dù ông không ủng hộ hai chúng con ở bên nhau, thì ông cũng không thể bãi miễn chức vụ của anh ấy được. Nó là cháu của ta. Ta hiểu nó. Thứ nó muốn có được sẽ không dễ dàng từ bỏ đâu. Ông nội, con có thể hứa với người sẽ không ở bên Tống Ly. Nhưng người không thể bãi miễn chức tổng tài của anh ấy. Anh ấy là người tự phụ như vậy, nhất định sẽ không chịu nổi đâu. Thập nhất, ông nội làm việc đều có suy tính riêng của mình. Tống Ly, mọi chuyện quá thuận lợi rồi. Lần này cứ xem như là một lần rèn luyện đi. Ông nội, ông Thập nhất, ông nội khó lắm, mới gặp được con một lần. Lý Tẩu, làm chút món Thập nhất thích ăn. Tống Ly, Thập nhất, em không cần vì chuyện của anh mà đi tìm ông. Ông ấy không ưng anh là một nửa của em, anh có thể hiểu. Đó là công ty đồ khoát mà anh coi trọng nhất. Anh rõ ràng có thể bỏ em, chọn đồ khoát. Vị trí của em trong lòng anh vượt trên tất cả. Đừng nói những lời ngốc nghếch đó nữa. Nhưng em không muốn vì em mà mất tất cả. Em chẳng phải vẫn còn đó sao? Thập nhất, em chính là tất cả của anh. Alo. Thập nhất, ta đã đem cổ phần công ty chuyển hết sang tên con rồi. Ông nội, sao ông lại đột nhiên chuyển cổ phần? Thập nhất, con vào làm với tư cách thực tập sinh, được đánh giá rất cao trong công ty. Ông tin tưởng trong tương lai không xa, con sẽ là bộ mặt của công ty đồ khoát. Ông nội, tại sao ông không chuyển cổ phần cho Tống Ly? Ông đã nói rồi, sẽ chăm sóc con chu toàn. Trần Hạo là người ông nội coi trọng nhất. Nhưng mà ta vẫn hơi lo lắng. Ông nội, con xin ghi nhận tấm lòng của ông. Thập nhất, bây giờ con là người nắm giữ cổ phần lớn nhất của công ty đồ khoát. Những gì ông có thể làm cho con chỉ có vậy thôi. Sao người có thể chuyển giao dịch vụ công ty cho đối thủ cạnh tranh? Ngươi bây giờ không phải là tổng giám đốc của đồ khoát. Hãy chú ý lời lẽ của ngươi. Ta sẽ không để công ty đồ khoát bị hủy hoại trong tay loại người như ngươi, rời khỏi hào quang của Tống gia. Ngươi chẳng là cái thá gì. Ngươi đừng tưởng thật là Đừng tưởng ông nội cho ngươi làm tổng giám đốc là có thể làm càn. Ngươi thật sự nghĩ ta chỉ là một tổng giám đốc hữu danh vô thực sao? Ta đã sớm ngầm lôi kéo hội đồng quản trị, bất cứ lúc nào cũng có thể đá ngươi ra khỏi hội đồng quản trị. Dã tâm của ngươi ai ai cũng biết. Vậy thì phải xem bản lĩnh của ngươi rồi. Tống Ly, có lẽ bây giờ ngươi quỳ xuống cầu xin, ta còn có thể tha cho ngươi. Quỳ xuống cầu xin sao? Với loại người như ngươi, Trần gia các ngươi tốn bao tâm cơ chỉ để hãm hại ta, trở thành kẻ đứng đầu thành phố A. Tống Ly, dù là Thập nhất hay là đồ khoát, đều không thể là của ngươi. Trần Hạo, xin lỗi. Thập nhất, anh không muốn nghe lời xin lỗi. Trần Hạo, trước đây tôi đã nói với anh rồi, tôi luôn coi anh như anh trai. Anh trai? Vậy Tống Ly thì sao? Người tình? Bạn trai? Trần Hạo, anh đừng như vậy. Thập nhất, Tống Ly, hắn ta không phải lựa chọn đúng đắn của em. Chẳng mấy chốc em sẽ biết thôi. Ta không thể nào chấp nhận tình cảm của anh. Tống Ly, chẳng bao lâu nữa sẽ trắng tay. Sao anh có thể làm vậy chứ? Ông nội chỉ để anh làm người đại diện tổng tài thôi mà.
Nhưng Tống Ly dù sao cũng là cháu đích tôn của ông nội, ông ấy không thể nào thật sự hủy hoại Tống Ly được. Em yên tâm, Tống Ly sẽ nhanh chóng trắng tay. Em sẽ không để Tống Ly trắng tay đâu. Hôm nay triệu tập đại hội cổ đông. Các vị, nếu không có ý kiến gì, từ hôm nay trở đi, Tống Ly không còn là thành viên hội đồng quản trị nữa. Mấy người, Tống Ly, anh không cần nhìn bọn họ. Bây giờ, ta mới là tổng tài của Đồ Khoát. Tôi không đồng ý. Thập Nhất, đây là đại hội cổ đông. Cô chỉ là thực tập sinh của Đồ Khoát thôi. Bản thông báo trên tay mọi người là thông báo thay đổi cổ phần. Đúng vậy. Tống tiểu thư hiện là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Đồ Khoát. Không thể nào. Không có gì là không thể. Ngay cả anh cũng có thể trở thành tổng tài không quân. Tống tiểu thư là cháu gái ruột của lão gia. Chuyển nhượng chút cổ phần thì có là gì? Ngươi, Tống lão gia, với tư cách là chủ tịch hội đồng quản trị của Đồ Khoát, chắc chắn ông ấy mong muốn công ty nằm trong tay người có năng lực. Tôi với tư cách là cổ đông lớn nhất của Đồ Khoát và là chủ tịch hội đồng quản trị được Tống lão gia tạm thời bổ nhiệm, tôi tuyên bố khôi phục quyền tổng tài của Tống Ly tại Đồ Khoát. Tống Thập Nhất, em lại đi tìm ông nội làm thủ tục chuyển nhượng cổ phần vì Tống Ly sao? Trần Hạo, Tống Ly là cháu nội của ông nội. Ông ấy chắc chắn không muốn Tống Ly trắng tay. Anh làm vậy không sợ làm tổn thương ông nội sao? Tôi ủng hộ quyết định của chủ tịch. Chúng tôi cũng vậy. Tôi cũng đồng ý với quyết định của chủ tịch hội đồng quản trị. Thập Nhất, lần này cảm ơn em. Anh đừng như vậy. Em biết vụ bắt cóc lần trước, dù ông nội không cho anh đi cứu em, anh cũng sẽ đi. Sao em biết được? Vì em biết anh là người lương thiện. Đây chẳng phải là mỹ nhân cứu anh hùng sao? Mỹ nhân thì đúng là, anh hùng thì anh nào dám nhận. Ông chủ, từ bao giờ lại khiêm tốn thế này? Đồ Khoát là do một tay anh gây dựng nên. Xin lỗi, nếu không phải vì em, anh sẽ không. Không gì quan trọng bằng em. Chỉ là công ty rơi vào tay kẻ như Trần Hạo, thật khiến người ta lo lắng. Hôm đó, xin lỗi. Xin lỗi cái gì? Ông nội em có ơn cứu mạng ông nội anh. Ông nội vẫn luôn không đồng ý chúng ta ở bên nhau. Trước đây anh đối với tình cảm không nghiêm túc. Ông nội không đồng ý cũng bình thường. Ông chủ, chủ tịch mời anh và Tống tiểu thư cùng đến nhà ông ấy. Thập Nhất, nghe nói hôm nay con làm ầm ĩ ở hội đồng quản trị. Ông nội, ông đừng trách Thập Nhất. Em ấy cũng là vì muốn giúp con. Tống Ly, nếu hai người nhất quyết muốn ở bên nhau, ta sẽ thu hồi toàn bộ tài sản của Tống gia. Con phải suy nghĩ cho kỹ. Cho dù là như vậy, hai người vẫn muốn ở bên nhau sao? Ông nội, công ty Đồ Khoát vốn dĩ là do một tay Tống Ly xây dựng nên. Thập Nhất không cầu tài sản của Tống gia. Xin ông nội đừng thu hồi quyền lực của Tống Ly ở công ty Đồ Khoát. Thập Nhất, ta đang hỏi Tống Ly, con bảo nó trả lời. Ông nội, con chỉ cần một mình Thập Nhất. Tốt lắm. Dù vậy, con cũng không vì công ty Đồ Khoát mà khuất phục. Hai đứa. Thôi được rồi, ta cũng không phải là người cổ hủ. Ông nội, vậy là ông đồng ý rồi. Hai đứa thật lòng yêu nhau, ta sao có thể không đồng ý? Ông nội, con yêu ông lắm. Hai đứa
Một đứa là cháu gái của chiến hữu ta, một đứa là cháu ruột của ta. Hai đứa đến với nhau, ta cũng rất vui mừng. Chỉ là Trần Hạo, có lẽ chuyện tình cảm không thể miễn cưỡng được. Ông nội, ông cứ tin tưởng nhân phẩm của Trần Hạo như vậy sao? Nhân phẩm của Trần Hạo giống ông nội nó. Năm đó, ông nội của Thập Nhất và ông nội của Trần Hạo cùng nhau vào sinh ra tử. Nhân phẩm của nó ta rất rõ. Ông nội có câu nói gọi là lâu ngày mới biết lòng người. Trần Hạo là Trần Hạo, ông nội hắn là ông nội hắn. Linh Nhi, đây gọi là thành kiến của con đối với tình địch. Ông chủ, chuyện không hay rồi. Chuyện gì mà kinh hãi như vậy? Lúc chiều nhận được báo cáo, Trần Hạo đã bán công thức rượu của công ty cho đối thủ cạnh tranh. Tên Trần Hạo này quả nhiên là lòng lang dạ sói. Bây giờ tin tức này đã lan truyền khắp thành phố A. Cổ phiếu công ty rớt xuống đáy, sắp phải đối mặt với vấn đề tài chính rồi. Thế này đi, cậu lập tức triệu tập họp báo. Vâng. Phải làm sao đây, Tống Ly? Em cảm thấy chính là vì em, Trần Hạo mới làm như vậy. Không trách em được. Trần gia vốn dĩ đã muốn độc chiếm thị trường. Vậy ông nội thì sao? Ông nội vẫn luôn cho rằng Trần Hạo là người tốt. Alo, thiếu gia. Không hay rồi. Lão gia thấy tin tức, thấy công ty do công thức bị tiết lộ, cổ phiếu rớt giá. Bỗng dưng, ông bị tái phát bệnh tim và đã phải vào phòng hồi sức tích cực rồi. Cái gì? Ông nội phải vào phòng hồi sức tích cực rồi. Cái gì? Ông nội, đều là tại em. Đừng nói vậy, chúng ta hãy đến bệnh viện thăm ông trước đã. Ông nội. Bác sĩ, ông tôi thế nào rồi? Bệnh nhân có tiền sử bệnh tim do cơn tức giận bộc phát. May mà được đưa đến kịp thời. Hiện tại đã không còn nguy hiểm nữa. May quá ông đã qua cơn nguy kịch rồi. Về phía công ty, Thập Nhất, em đừng lo, anh tự có cách. Tống tổng, xin anh hãy giải thích về việc công thức của công ty bị rò rỉ gần đây dẫn đến giá cổ phiếu giảm. Đúng rồi, Tống tổng, nghe nói gần đây tập đoàn Đồ Khoát đang gặp vấn đề về tài chính. Xin hỏi có đúng không? Việc công thức bị rò rỉ vốn chỉ là tin đồn thất thiệt. Công thức của Đồ Khoát luôn được bảo mật tuyệt đối. Cái gọi là rò rỉ chẳng qua chỉ là hàng giả hàng nhái trên thị trường mà thôi. Nhưng vì chuyện này đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến giá cổ phiếu của Đồ Khoát. Xin hỏi Tống tổng sẽ ứng phó thế nào? Chuyện bịa đặt rồi sẽ tự lắng xuống. Những sản phẩm giả mạo đó, nếu công thức thực sự bị lộ, sẽ có rất nhiều người bán. Vậy nên không cần phải ứng phó gì đặc biệt. Đây là sản phẩm mới của Đồ Khoát. Mời các bạn phóng viên đến dùng thử miễn phí. Được. Công ty Đồ Khoát quả là thương hiệu lâu đời. Loại rượu trái cây này làm sao người khác có thể làm được chứ? Thực lực của Đồ Khoát là đây chứ đâu. Buổi họp báo hôm nay đến đây là kết thúc. Tống Ly, anh biết từ trước rồi phải không? Anh biết ngay Trần Hạo đó không có ý tốt gì đâu. Công thức là do anh cố tình để lại trên máy tính. Trần Hạo lại dám làm ra chuyện như vậy. Biết người biết mặt khó biết lòng. Trần lão gia tuy quan hệ với ông chúng ta khá tốt, nhưng Trần Hạo anh luôn cảm thấy không phải người tốt. Được rồi, em biết rồi. Dù mọi chuyện vẫn trong tầm kiểm soát của anh, nhưng vì chuyện này mà ông phải nhập viện. Anh đừng tự trách nữa. Dù sao cũng không có gì nguy hiểm. Nói đi, lần này tìm tôi lại có chuyện gì? Vì chuyện này tôi không còn cách nào gượng dậy được nữa, nên tôi chỉ có thể liều thôi. Anh có gượng dậy được hay không thì liên quan gì đến tôi? Chúng ta có thể hợp tác mà. Mỗi người đạt được điều mình muốn. Hợp tác với loại người như anh thì tôi được lợi gì chứ? Chẳng lẽ người không muốn có được Tống Ly?
Ta chỉ muốn lấy được công thức thật. Ngươi ăn cắp công thức để bán, còn có thể bán cái giả nữa. Hợp tác với loại người như ngươi có đảm bảo gì không? Đó là bởi vì Tống Ly, hắn tâm cơ hãm hại ta. Được. Vậy ngươi có kế hoạch gì? Kế hoạch thông thường? Đương nhiên không được rồi. Ta định bắt cóc Tống Thập Nhất. Ngươi điên rồi, đó là phạm pháp. Phạm pháp? Thủ đoạn gì thực ra không quan trọng. Ta chỉ cần có được thứ ta muốn là đủ rồi. Được. Đại ca, các cậu nhìn rõ bức ảnh này chưa? Chúng tôi nhìn rõ rồi. Cô gái này chính là mục tiêu lần này của các ngươi. Nhớ mục đích chuyến đi này của các ngươi. Sau khi việc thành, ta sẽ cho các ngươi thêm 10 vạn nữa. Được. Sao vẫn chưa nghe máy? Thập Nhất, bác sĩ điều trị chính của ông nội. Này Thập Nhất. Alo Thập Nhất. Này Thập Nhất, em đâu rồi? Thập Nhất nghe thấy không? Alo. Các ngươi là ai? Có ai không? Bất kể các ngươi là ai, chỉ cần thả ta ra bây giờ, ta bảo đảm sẽ không báo cảnh sát. Rốt cuộc là ai? Các ngươi rốt cuộc là ai? Có ai không? Thả ta ra. Mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của ta. Tiếp theo sẽ bắt đầu khiến Tống Ly đau đầu rồi. Khiến Tống Ly thân bại danh liệt, không bao giờ ngóc đầu lên được nữa. Dựa theo mức độ quan trọng của Tống Thập Nhất đối với Tống Ly, công thức của công ty này quả thực dễ như trở bàn tay. Ông chủ, thế nào? Vừa rồi người của phòng hành chính báo cáo rằng camera ở góc quay được một chiếc xe không thuộc công ty chúng ta, không biển số. Chắc chắn là chiếc xe đã bắt cóc Tống tiểu thư. Còn thông tin gì về chiếc xe này không? Hiện tại chưa tra được bất kỳ thông tin nào về chiếc xe này. Bọn chúng thật quá xảo quyệt. Trên đường đã tránh được phần lớn camera, những bức ảnh ít ỏi còn sót lại cũng mờ ảo tối tăm, thật sự không có cách nào tra được. Tăng cường nhân lực, tiếp tục truy lùng. Đã hiểu. Nhanh, đi tìm người tra số điện thoại này. Vâng. Bất kể ngươi là ai, dám bắt cóc Tống Thập Nhất, ta nhất định sẽ khiến ngươi trả giá. Canh chừng cho kỹ. Nếu để mất cô ấy, các ngươi cũng đừng hòng sống. Yên tâm đi ông chủ, cứ chờ xem. Cho cô ta ăn chút gì đó, đừng để cô ta đói. Rõ. Tống Thập Nhất, xem ra Tống Ly vẫn thích quyền thế của hắn hơn. Thế nào, công thức đã tới tay chưa? Tống Ly này rất thận trọng, xem ra phải dùng một số thủ đoạn. Ta không tin hắn vẫn còn dửng dưng được. Vậy ngươi muốn làm thế nào? Quay phim lại, nhổ răng Tống Thập Nhất gửi cho hắn.
Ta muốn xem thử. Hắn còn ngồi yên được không? Chờ thêm chút nữa đi. Tống Thập Nhất là điểm yếu của hắn. Hắn nhất định sẽ thỏa hiệp. Được. Vậy nghe ngươi. Nếu hắn dám trì hoãn thời gian, nhất định phải cho hắn trả giá. Yên tâm đi, chỉ cần Tống Thập Nhất trong tay chúng ta, sẽ không mất nhiều thời gian. Đợi ta lấy được công thức, ta sẽ liên lạc với Trần Lão của hội đồng quản trị, còn cả phóng viên nhật báo, vạch trần hắn vì tư lợi cá nhân, bán đứng bí mật cốt lõi của công ty. Đến lúc đó, với uy tín của Trần Lão, tất nhiên sẽ lật đổ hắn. Không ngờ Trần Lão lại là nội ứng của ngươi. Dã tâm của ngươi cũng lớn đấy. Ta muốn làm còn nhiều hơn thế này. Tống Ly, ta muốn cho hắn hoàn toàn trở thành một phế nhân. Chỉ là không yêu bản thân mình thôi. Tội không đáng mất mạng. Tống Tổng, đội trưởng cảnh sát hình sự, đội trưởng Bạch. Chúng tôi hiện đang tiến hành điều tra theo các manh mối. Bạn của tôi hiện tại đang tiến hành điều tra chiếc xe không biển số. Cũng mong Tống Tổng ổn định cảm xúc của bọn bắt cóc, ngăn chặn chúng làm hại con tin. Đội trưởng Bạch có yêu cầu gì cứ việc nói. Tôi nhất định sẽ cố gắng phối hợp. Được, xin yên tâm. Tôi hiện tại đã phái người đi điều tra tung tích của Tống tiểu thư rồi. Đội trưởng Bạch, xin hãy giải cứu con tin. Tiền không thành vấn đề. Xin hãy tin tưởng vào trình độ chuyên môn của chúng tôi. Tống Tổng, có tin quan trọng. Chặn được một email ẩn danh, là một dãy số điện thoại, hình như có liên quan đến vụ án của Tống tiểu thư. Gọi qua đó. Không gọi được. Phiền đội trưởng Bạch kiểm tra địa chỉ IP của số điện thoại này. Được. Khương Di ơi là Khương Di. Chẳng lẽ ngươi thật sự muốn thấy Tống Ly và Tống Thập Nhất rơi vào cảnh này sao? Đợi lấy được công thức, chúng ta sẽ thả Tống Thập Nhất. Thả? Ta vất vả lắm mới bắt được cô ta về. Tại sao ta phải thả cô ta? Chúng ta cũng phải đảm bảo sự an toàn của Tống Thập Nhất. Dù sao người sống mới có giá trị. Ngươi làm gì vậy? Khương Di, chúng ta bây giờ là châu chấu trên cùng một sợi dây. Tốt nhất ngươi vào thời khắc quan trọng đừng làm hỏng việc. Sẽ không đâu. Mục đích của ta vẫn chưa đạt được. Tống Tổng, hòm thư ẩn danh mà chúng tôi theo dõi được lại gửi một địa chỉ đến, hình như cùng với địa chỉ IP điện thoại đã điều tra trước đó là cùng một địa chỉ. Đội trưởng Bạch lập tức gọi điện thoại thông báo cho người của chúng ta khởi hành ngay lập tức, không thể chậm trễ. Được. Thập Nhất, cuối cùng cũng tìm được em rồi. Em đợi thêm chút nữa, em nhất định không thể xảy ra chuyện gì. Tập hợp mọi người, xuất phát ngay. Đi thôi. Khương Di, sao tôi lại thấy hơi bất ổn? Không có đâu, là cậu nghĩ nhiều rồi. Sao tôi lại thấy trong lòng hơi bất an? Không được, tôi phải đi xem sao. Có phải cảnh sát đến rồi không? Nghe giọng điệu này của cô là đã biết cảnh sát sẽ đến từ lâu rồi. Cậu đang nói nhăng nói cuội gì vậy? Còn tiện nhân này phản bội tôi. The film was translated and narrated by M Media. Thập Nhất, em đây là
Được cứu rồi. Thập nhất, em được cứu rồi. Kẻ bắt cóc em rốt cuộc là ai? Là Trần Hạo. Là hắn ta chó cùng rất dậu bắt cóc em. Cũng may mà em không sao. Vậy còn Khương Di rốt cuộc là sao? Cô ta cũng tham gia vào vụ bắt cóc, nhưng manh mối là do cô ta cung cấp. Cô ấy cũng là bị Trần Hạo ép buộc thôi. Tôi đây là ở bệnh viện. Giờ cô đã tỉnh rồi, hãy nói ra tất cả những gì cô biết. Thập nhất, thật sự xin lỗi cô. Thập nhất, tôi nhất thời bị ma xui quỷ khiến mới làm ra những chuyện này. Chuyện xin lỗi để sau hãy nói. Kể lại mọi chuyện cho tôi nghe. Trần Hạo tìm tôi hợp tác. Tôi nghĩ muốn cho anh một bài học, nhưng tôi không ngờ hắn ta lại độc ác như vậy. Tôi thật sự không muốn làm hại anh và Thập nhất. Tôi đã cố gắng hết sức để cứu vãn rồi. Khương Di, bắt cóc là phạm pháp, cô biết không? Ngoài xin lỗi ra, tôi không biết phải nói gì. Đúng rồi, mục đích của Trần Hạo là công ty đồ khoát. Tất cả những gì cô biết hãy nói ra hết. Hắn ta tìm tôi, nói hắn ta muốn lấy cắp công thức thật. Hắn ta trước đó lấy được cái giả. Hắn ta muốn trả thù anh. Tôi biết mục đích của hắn ta, vì vậy tôi mới muốn hợp tác với hắn. Tôi thật sự không muốn làm hại anh và Thập nhất. Bác sĩ, khi nào họ mới tỉnh lại? Tống tiên sinh đừng lo. Tống tiểu thư chỉ là tạm thời ngất đi. Khương tiểu thư chỉ bị thương ở lá lách và dạ dày. Cả hai đều không nguy hiểm đến tính mạng. Không ngờ Trần Hạo thuê lại là sát thủ chuyên nghiệp. Trần Hạo đây là ông tâm địa độc ác cỡ nào mới bắt cóc em. Hắn ta là người tâm cơ, làm việc tàn nhẫn. Chỉ là trước đây ngụy trang tốt thôi. Tất cả những điều này đều là do lòng tham của hắn ta gây ra. Nếu không, sẽ không tồi tệ như vậy. Từ xưa đến nay, đều là lòng người không biết đủ, như rắn nuốt voi. Lần này hắn ta bị kết án 13 năm cũng là tội đáng phạt. Trần Hạo đã vào tù rồi. Chỗ Khương Di tỷ, chúng ta hãy rút đơn kiện đi. Tại sao lại rút đơn kiện? Cô ta cũng là đồng phạm mà. Nhưng Khương Di tỷ đã tỉnh ngộ rồi. Nếu không có Khương Di tỷ, em còn không biết sẽ gặp phải chuyện gì nữa. Hai tên sát thủ đó lúc làm biên bản đều nói Khương Di tỷ bảo họ cho em ăn, cũng thay em cản lại những thủ đoạn dày vò của Trần Hạo. Cô ấy thực sự có ơn cứu mạng chúng ta. Thôi được rồi, rút đơn kiện đi. Vậy thì tốt. Đúng rồi, công ty thế nào rồi? Chúng tôi đã tìm được chứng cứ rồi. Tất cả đều nằm trong tầm kiểm soát của anh. Vậy chúng ta đi thăm ông nội thôi. The film was translated and narrated by M Media. Có chuyện gì vậy Vương quản gia? Khương tiểu thư đứng ngoài cửa hơn 1 tiếng đồng hồ rồi. Kệ cô ta thích đứng thì cứ để cô ta đứng. Đừng để cô ta làm phiền chúng tôi. Tống Ly, thật không biết làm sao với em nữa. Vương quản gia, khám người cô ta rồi hãy cho vào. Không ổn đâu, anh không phải sợ cô ta làm hại em sao? Cảm ơn hai người không chấp nhận chuyện cũ mà rút đơn kiện. Thập nhất, Tống Ly, xin lỗi. Tôi biết dù có xin lỗi thế nào cũng không thể bù đắp những tổn thương đã gây ra cho hai người. Tôi cũng không mong hai người tha thứ. Nhưng tốt nhất cô đừng xuất hiện trước mặt chúng tôi nữa. Hôm nay tôi đến là muốn nói với hai người chuyện này. Tuần sau tôi sẽ về Mỹ. Sau này cũng sẽ định cư ở đó. Sẽ không xuất hiện trước mặt hai người nữa. Thật sự muốn đi sao? Thật ra, sau khi về nước, tôi sống không hề vui vẻ. Đánh mất bản thân vì người khác, còn vì suy nghĩ xấu xa của mình mà suýt nữa làm hại hai người. Tôi đã buông bỏ rồi. Tôi biết tình yêu không thể miễn cưỡng. Chúc hai người hạnh phúc. Sau này đừng làm những chuyện hại người hại mình như vậy nữa. Tống Ly.
Này Tống Ly, Tống Ly, mau tỉnh lại. Anh xem, em mặc váy nào đẹp hơn? Em mặc cái nào cũng đẹp. Tống Ly, anh mở mắt ra đi. Cái màu đen này đi. Em ăn mặc đẹp thế này là muốn hẹn hò với anh sao? Chúng ta có thể chiều nay đi. Khương Di sáng nay có chuyến bay, em phải đi tiễn cô ấy. Lần trước hai người ra ngoài đã nói chuyện gì vậy? Sao tự nhiên lại thân thiết thế? Bí mật của chị em không nói cho anh biết. Không đi. Vậy chiều nay cũng không muốn hẹn hò nữa sao? Không đi sao được. Dù sao đã có người lên tiếng rồi. Khương Di, cảm ơn cô cuối cùng đã cứu tôi. Đừng nói vậy. Ngược lại là tôi phải cảm ơn hai người đã chịu tha thứ cho tôi, còn chịu đến tiễn tôi. Cô có ơn cứu mạng Tống Ly, chúng ta sẽ không quên. Thập Nhất, thật sự xin lỗi. Chúc hai người hạnh phúc. Hay là để chúng tôi đưa cô ra sân bay? Không cần, tôi đã gọi xe rồi. Vậy thì chúc cô thượng lộ bình an. Anh có thể nào ga lăng một chút không? Về Mỹ sống cho tốt, thượng lộ bình an. Tạm biệt. Tình cảm thời niên thiếu của tôi. Chúc hai người hạnh phúc. Thập Nhất, sao vậy? Anh sao vậy? Thập Nhất, trước đây anh chưa bao giờ cảm thấy hạnh phúc như vậy. Vậy ở bên Trần Uyển không hạnh phúc sao? Đó đều là chuyện trước đây rồi. Anh cũng không biết sau này có thể gặp được người mình thích như vậy. Đùa anh thôi. Vậy hôm nay chúng ta đi công viên giải trí nhé. Công viên giải trí toàn là trò chơi trên cao. Em sợ độ cao. Hóa ra em sợ độ cao sao? Vậy thì anh lái xe đưa em đi dạo. Hôm nay anh làm sao vậy? Sao hôm nay lại muốn ra ngoài? Anh nghĩ quen nhau lâu như vậy rồi mà vẫn chưa đưa em đi chơi đàng hoàng. Vậy ăn sáng xong rồi đi. Được. Thập Nhất, sau này em định sinh mấy đứa con? Vương quản gia vẫn còn ở đây đó. Anh có biết ngượng không vậy? Sinh con là chuyện bình thường mà. Em mới 22 tuổi, không muốn sinh con. Nhưng anh không còn trẻ nữa. Năm nay anh bao nhiêu tuổi rồi? Tiểu thư, thiếu gia nhà chúng tôi năm nay 27 tuổi rồi. Thập Nhất, anh đột nhiên nhớ ra một chuyện. Chuyện gì? Sau này chúng ta sinh con, dù theo họ của em hay họ của anh, đều họ Tống. Thật hạnh phúc. Sao hôm nay nhà không có ai vậy? Em nói xem. Thập Nhất, em có thích bữa sáng anh làm cho em không? Thích. Chỉ cần là anh làm em đều thích. Cũng chính vì anh thích em, sao anh lại trở nên trẻ con thế này? Từ khi quen em, bây giờ anh thật sự càng ngày càng biết nói lời đường mật. Sao trước đây em không phát hiện ra nhỉ? Còn phải xem là với ai nữa. Thập Nhất, lấy anh nhé. Em thật không ngờ anh lại cầu hôn như vậy. Em đồng ý. Thập Nhất, hôm sau anh đưa em đi gặp mẹ anh.
Đúng rồi, em chưa gặp mẹ anh bao giờ. Bà ấy nhất định sẽ thích em giống như anh. Em có nên mang quà gì không? Anh đã chuẩn bị rồi. Hôm sau em cứ đi với anh là được. Hai người ngồi đi. Bác gái, đây là quà con biếu bác. Có lòng rồi. Bác gái, con đi vệ sinh một lát, hai người cứ nói chuyện trước đi. Thập Nhất rất thông minh. Mẹ của Tống Ly biết sau khi mẹ gặp cô ấy, chắc chắn có chuyện muốn nói với con. Cô ấy vừa lanh lợi vừa có lúc ngốc nghếch. Con rất thích cô ấy. Con nhất định phải cưới cô ấy. Tốt lắm. Ta còn tưởng con cũng giống cha con, cả đời lưu luyến bụi hoa. Có thể gặp được người khiến con an tâm lập gia đình, mẹ rất an lòng. Mẹ con biết, ba những năm nay đã làm mẹ đau lòng rất nhiều. Con vẫn luôn thất vọng về tình cảm, cho đến khi gặp Thập Nhất. Sự lương thiện của cô ấy, sự đơn thuần của cô ấy đều khiến con say mê. Mẹ biết, cũng mong hai con hạnh phúc. Tống Ly, anh nói gì mà khiến bá mẫu đau lòng thế này? Không có gì. Bác và nó chỉ nhắc lại chuyện cũ, nên có chút xúc động thôi. Mẹ, chuyện đã qua hãy để nó qua đi. Sau này, con và Tống Ly sẽ cùng hiếu kính mẹ. Ngoan. Thập Nhất, đây là bảo vật gia truyền, để dành cho vợ tương lai của Tống Ly. Con hãy giữ lấy. Con trai ta vừa nói rồi, nó không cưới ai khác ngoài con. Trước đây, ta còn sợ chiếc vòng ngọc này không tặng được cho ai. Mẹ, sao mẹ lại nói con trai mình như vậy? Thập Nhất đâu phải người ngoài. Thập Nhất, sao em lại đến đây? Em ít khi đến thư phòng tìm anh. Tống Ly, em biết, anh và cha anh không hợp nhau. Chúng ta có nên... Ông ta chỉ là cha trên danh nghĩa của anh thôi. Tống Ly, em từ nhỏ đã lớn lên ở cô nhi viện. Em vẫn luôn muốn tìm cha ruột của mình. Anh biết, nhưng mà em biết, anh vẫn luôn chuyện ông ta cho em uống thuốc ngủ mà canh cánh trong lòng. Em đều biết rồi. Ông ta sợ em sẽ đe dọa đến lợi ích của anh. Nhưng ông ta cũng vì thương anh nên mới làm vậy dù là sai cách. Nếu hôm đó em xảy ra chuyện gì, cả đời này anh sẽ không tha thứ cho ông ta. Tống Ly, em biết, nhưng chuyện cũng đã qua rồi. Em không muốn anh vì chuyện của em mà có hiềm khích với ông ta. Ý em là muốn anh đi gặp ông ta. Em biết chuyện này rất khó với anh, nhưng cha anh cũng đã lớn tuổi rồi. Hơn nữa, lần trước ông nội phải vào phòng hồi sức tích cực, em mới hiểu được tầm quan trọng của gia đình. Anh biết rồi, để anh suy nghĩ. Tống Ly, đây cũng là ý của bá mẫu. Thập Nhất em. Tống Ly, không bậc cha mẹ nào lại muốn con cái sống trong thù hận cả. Được rồi, anh biết rồi. Hôm sau sẽ đi cùng em. Em biết anh đưa ra quyết định này là đã rất khó khăn rồi. Yên tâm, sau này chuyện gì em cũng sẽ ở bên anh. Không ngờ hai con vẫn còn muốn gặp ta. Thúc Thúc ngồi xuống nói. Thúc nói gì vậy? Thúc là cha ruột của Tống Ly. Cha con nào có thù qua đêm. Thập Nhất, con thật sự không trách Thúc sao? Thúc, chúng ta là người một nhà, có gì mà trách với không trách chứ. Tống Ly, nên tìm một người vợ như con vậy. Ba, sau này con chỉ có một yêu cầu. Con nói đi. Ba sau này đối xử tốt với mẹ con, đừng để bà ấy phải khóc nữa. Yên tâm đi con trai,
Trước đây ta đối xử không tốt với mẹ con, ta có lỗi với bà ấy. Sau này ta nhất định sẽ đối xử tốt với bà ấy. Thúc thúc, sau này con và Tống Ly sẽ thường xuyên đến thăm hai người. Con dâu tốt như vậy, phải nhanh chóng cưới về nhà. Ta sợ người khác cướp mất. Nhẫn cũng đã đeo rồi, chạy không thoát đâu. Thập Nhất, anh vẫn luôn biết em lương thiện, nhưng anh không ngờ em lại tốt với cha mẹ anh như vậy. Mối quan hệ giữa người với người vốn dĩ nên như vậy. Thập Nhất, em làm anh cảm thấy ấm áp. Vậy không được. Tại sao không được? Tống Ly có biệt danh là tổng tài lạnh lùng, quá ấm áp thì không còn là tổng tài nữa. Có em là đủ rồi. Tổng tài hay không không quan trọng. Thập Nhất, hôm nay anh đưa em đi tảo mộ ông nội. Ông nội của em sao? Đúng vậy, ông nội của em. Tống Ly, anh đã đưa em đi gặp người nhà của anh rồi. Chúng ta nên đi gặp ông nội em. Cảm ơn anh, Tống Ly. Ông nội ơi, con đến thăm ông đây. Ông nội, ông để lại cho con một đứa cháu gái tốt như vậy. Tống Ly con nào có phúc phận gì. Ông nội, lúc ông hấp hối, tuy ông không ở bên con, nhưng vẫn nhờ ông nội của Tống Ly chăm sóc con. Ông nội, cảm ơn ông lúc đó đã cứu ông nội của con. Con nhất định sẽ thay ông chăm sóc tốt Thập Nhất. Thập Nhất, anh nói cho em một tin tốt. Gì vậy? Thật ra, anh vẫn luôn tìm kiếm tin tức về cha mẹ ruột của em. Đã có manh mối rồi. Họ vẫn còn sống. Họ đang sống ở Mỹ. Và họ cũng đang tìm kiếm em. Không lâu nữa sẽ bay đến Trung Quốc đoàn tụ với em. Thật sao? Tống Thập Nhất em không còn là đứa trẻ không cha mẹ nữa rồi. Tất nhiên là thật rồi. Trước đây anh không nói với em là vì sợ em thất vọng. Tống Ly, cảm ơn anh. Bệnh nhân tỉnh lại là không sao rồi. Ông nội. Thập Nhất. Ông nội. Thập Nhất ở đây. Ông nội cuối cùng cũng tỉnh rồi. Thập Nhất sợ cả đời này đều không gặp được ông nữa. Ông nội còn chưa thấy con thành gia lập thất, không đỡ mất mạng. Ông nội đừng nói vậy. Ông nhất định sẽ sống lâu trăm tuổi. Tống Ly. Ông nội. Ông ơi, con đây. Con nhất định phải chăm sóc tốt cho Thập Nhất. Nếu không, ta không còn mặt mũi nào gặp lại đồng đội cũ nữa. Ông yên tâm, cháu nhất định sẽ chăm sóc tốt cho Thập Nhất. Trần Hạo đâu? Ông, Trần Hạo bắt cóc Thập Nhất, liên quan đến tội phạm hình sự, bị cảnh sát đưa đi rồi. Cái gì? Nó bắt cóc Thập Nhất. Thập Nhất, cháu không sao chứ? Cháu không sao, ông đừng lo. Chuyện này đều tại Trần Hạo. Trần Hạo gieo gió gặt bão. Ta cứ tưởng Trần Hạo là người tốt, muốn giới thiệu cho mọi người. May mà chưa kịp. Nếu mà kịp rồi, ta thành tội đồ mất. Không trách ông được. Ông ơi, mọi chuyện đã qua rồi. Báo cho ông một tin vui. Thập Nhất đã đồng ý lời cầu hôn của cháu rồi. Sau này cháu sẽ chăm sóc cô ấy thật tốt. Sẽ không ai bắt nạt cô ấy nữa. Hai đứa tốt là được rồi. Ông, chúng cháu đến đón ông xuất viện. Mọi người đều đến rồi. Ba, về nhà thôi, chuẩn bị hôn lễ cho Tống Ly.
Linh Nhi, xem ra quan hệ của con với ba con đã tốt hơn rồi. Ông ơi, đây đều là công lao của Thập Nhất, khiến con hiểu được tầm quan trọng của gia đình. Thập Nhất, thật sự là con dâu tốt của Tống gia chúng ta. Đi. Ba, lần này thật là hú vía. Đúng là trong cái rủi có cái may. Ông xuất viện là tin vui rồi. Con cũng có một tin vui muốn báo cho mọi người. Tin vui gì vậy? Chẳng lẽ Thập Nhất có thai rồi? Ta sắp được làm bà nội rồi. Thật sao? Vậy tôi phải nhanh chóng mua biệt thự tặng cho đại công thần của Tống gia chúng ta. Tống Ly, mau giải thích rõ ràng, có thai gì chứ? Tuy con cũng rất muốn làm ba, nhưng mà điều con muốn tuyên bố không phải chuyện này. Đừng úp mở nữa. Con đã tìm được cha mẹ ruột của Thập Nhất, đã liên lạc với họ. Hôm sau sẽ đáp máy bay về thành phố A. Thật sao? Tống Ly, xem ra quyết định của ta vẫn là không sai. Vâng, không ngờ con thật sự nghĩ cho Thập Nhất. Không ngờ con còn tìm được cha mẹ ruột cho nó. Ông, Tống Ly luôn đối xử rất tốt với cháu. Ông biết, Thập Nhất của chúng ta xứng đáng. Tống Ly nhà ta cuối cùng cũng biết yêu thương người khác rồi. Ta rất an lòng. Thập Nhất, mẹ của Tống Thập Nhất. Có phải con là Thập Nhất của mẹ không? Mẹ, con là Thập Nhất. Thập Nhất là ba đây. Ba, Tống Ly, anh mau nhìn xem, đây là mẹ, đây là ba của em. Ba mẹ, con là bạn trai của Thập Nhất. Đứa trẻ ngoan, may mà Thập Nhất nhà ta gặp được con. Cha của Tống Thập Nhất. Ba, chúng con gặp nhau chính là duyên phận trời định. Mau vào nhà nói chuyện. Mẹ rất có lỗi với con. Năm đó mẹ dẫn con ra phố, không may làm lạc mất con. Mẹ, không trách mẹ. Từ nhỏ con đã được viện trưởng cô nhi viện nhận nuôi, cũng không phải chịu khổ gì. Mẹ xem, giờ con chẳng phải đã lớn rồi sao? Bác gái, bác đừng tự trách nữa. Sau này đã có con bảo vệ Thập Nhất rồi, hơn nữa chúng còn sắp kết hôn rồi. Tống Ly phải không? Chồng cũng tuấn tú đấy. Thập Nhất cũng là đứa trẻ ngoan. Đúng vậy. Được làm thông gia với nhà con thật là tốt quá. Không ngờ đời này còn có thể gặp lại con gái mình. Thập Nhất, những năm qua con chịu khổ nhiều rồi. Ba Tống, tuy Thập Nhất từ nhỏ lớn lên ở cô nhi viện, nhưng tốt nghiệp trường đại học tốt nhất thành phố A. Thập Nhất của ba giỏi quá. Chú gì đã đến rồi thì con đưa hai người đi gặp ông nội con nhé. Thập Nhất chính là phúc tinh của nhà họ Tống chúng tôi. Hơn nữa ông của cô ấy đã có ơn cứu mạng tôi. Giao Thập Nhất cho hai người, chúng tôi rất yên tâm. Đúng rồi, ba mẹ, lần này hai người còn về Mỹ nữa không? Không về nữa. Mẹ muốn bù đắp lại những ngày tháng đã không được ở bên con. Ba mẹ Thập Nhất, con đã mua tòa nhà bên cạnh rồi, để tiện cho hai người về thăm Thập Nhất. Đồng chí cũ, cuối cùng tôi cũng hoàn thành lời dặn dò của ông. Anh còn một bất ngờ nữa. Bất ngờ gì vậy?